You're the virtuous Sangha out of compassion. For the sake of this assembly and all living beings, please send the wonderful Dharma will to teach and guide us how to end birth and death, leave suffering and attain bliss, and quickly realize non-birth. Cùng thiên đại đức thẳng thình, vì thứ phao bất nhớ thiết chúng sanh, tình duyên diệu hào nhau đau mừng, như há liêu sanh thoát chư vi khổ đạc lạc tơ chân vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Sananto Chiche Oye Alahadi Samyo Samputo She. Namo Sananto Chiche Oye Nam mô Đại Tăng Tha Tô Già Đa Già A La Ha Đế Tham Hiệu Tham Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, the 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now I'm able to see and hear. I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus come one true and actual principles. Wu shang sheng she wei miao fa bai jian wan jian an zao yu wo jin jian wen de shou shi yuan jie ru lai zhe shi yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Rainbow Shenhua, Venerable Left-Form people, and all good no advisors, Amitofo. Chư Phật Bồ Sát, Sư Phụ Sang Rần, Cơ Vị Chú Cha Rần, Cơ Vị Sang Chư Sư, Amitofo. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Thiện Hóa, quý thầy cô và quý thiện trí thức A Di Đà Phật. Today is the 5th of March. 2017. We are in Rosemead, California, a Lu Mountain Temple to continue discussing the Heart Sutra. We're currently on slide 350. Chúng ta ở tấm 350. You realize that we're only one of the few temples in the United States that lectures on Mahayana Sutras every weekend. Khi thì biết cái chùa ta là một trong những chùa duy nhất mà trong cái xứ Mỹ này mà mỗi tuần đề giảng kinh về kinh và giảng về kinh Đại thừa. And it's a really I'm very grateful that you all show up. Weekend after weekend. Thầy xin cảm ơn quý vị đã cuối tuần tới tham dự cái lời giảng kinh này. Because it's very important. What you're doing is you're allowing us a chance to elaborate on the Mahayana Sutras for yourself as well as for others, other living beings. Thầy cảm ơn quý vị đã cho chúng tôi cơ hội để giảng kinh cho quý vị nghe, cho không phải riêng quý vị không mà cho tất cả chúng sanh. And also for myself as well, because sometimes I explain sutras, I don't know where it comes from. Chính cá nhân thầy còn học hỏi rất là nhiều, tại vì nhiều khi giảng kinh không biết bỗng nhiên mở miệng nói không biết từ đâu tới nữa. Honestly, most of my lecture actually is unprepared. Tại phần lớn những cái mà lời giảng của thầy, giảng kinh thầy toàn là không sửa soạn hết. Because you usually see every week we lucky we make it more than 1 or 2 up to 5 slides.
Mỗi tuần là mình giảng cao lắm được 1 tấm với tới 5 tấm thôi, trung bình là như vậy. And there's no way to prepare for it. Không cách nào mà giảng, không cách nào mà chuẩn bị được như vậy hết. It's just somehow it comes from somewhere, không biết từ đâu tới, thành từng nói cái gì. So I'm amazed at myself. Tại những khi mình giảng, thầy không biết mình đang giảng gì luôn nữa. That's why every time as you see me put my hands together to pray, oh Lord, please don't make me make any mistakes, because otherwise I fall to the hells. Thành khi mà quý vị thấy chắp tay, thầy chắp tay mà cầu, khẩn cầu như vậy là cầu Phật Bồ Tát giúp thầy đừng nói trật một cái đọa địa ngục. Okay, it's a very precarious thing. You know why most monks and nuns don't lecture some sutras anymore? It's because we make a mistake, we fall. Every single time we make a mistake, we fall. Cái lý do quý vị biết mấy thầy mấy cô không có giảng kinh nữa là tại vì chúng tôi biết rằng thứ nhất là nhiều khi không hiểu cái kinh, cái gì mà hiểu sợ nhất là nguy hiểm nhất mà giảng trật một cái là đọa địa ngục. Okay, đọa. There's no two ways about it. We explain sutras wrong, we fall to a lower realm. Cái đó là đã chứng minh từ cái lịch sử của Phật giáo rồi. Những thầy mấy cô mà giảng kinh trật đều đọa hết. Okay, so that's why fewer and fewer monks and nuns are willing to explain sutras. Cho nên ít người thầy cô là không giảng kinh nữa. So in the United States, I can think of only a few way places that explain Mahayana sutras, and the lecturers are competent enough to convey Mahayana meanings. Mà có một thời bời trên cái xứ Mỹ nó có một vài đạo tràng thôi mà có thể giảng kinh Đại Thừa được, mà giảng kinh mà theo cái chân lý của Đức Phật dạy. Okay, and it used to be the case that only my master Sri Hoa was able to do that in this country for around 50 years. Trên thiệt ra lúc trước khi mà ngài Ân Sư còn tại thế, ngài Tiên Hóa còn tại thế đó, cô Quảng Ngân chịu tới nghe. Thành ra leo teo mỗi lần giảng kinh được 10 người 20 người là nhiều. My master is lecturing, but you refuse to come and listen to him. So that's why there are only 20 people maximum. Đó 20 người là nhiều lắm rồi. Today I counting at least 21 people, so I beat into it already. Ngày hôm nay là hơn 20 người, thầy thấy rõ ràng là hơn Ân Sư mình rồi. So we making progress. Mình đang tiến bộ. The seeds of Mahayana are being planted on to the third generation. Nói cách khác là cái chủng tử Đại Thừa nó được trồng cho cái đời thứ 3 rồi. So anyway, so I've been doing this for 12 years now. Thầy đã làm chuyện này tới năm thứ 12 rồi. Your questions get better and better. Cái câu hỏi của càng ngày nó càng hóc búa thêm. Okay, so I need to warn you. I strictly enforce one hard question per Sunday, per person. Vậy xin nhắc lại quý vị, hỏi khó, hỏi nhẹ bớt dùng đi. Mà hỏi khi mà hỏi những câu hóc búa thì có quyền hỏi một người một câu cuối tuần thôi. Okay, let's understand each other clearly. Okay, we have been talking about the fifth paramita. Mình đang hơn cả 2 tháng mình giảng về cái đỉnh Ba La Mật. The samadhi paramita, the fifth paramita is a paramita, is the core of the Mahayana practice. Cái đỉnh Ba La Mật là một những cái nền tảng của cái phương pháp tu hành Mạnh Đàn Thừa chúng ta. Okay, and all the Mahayana practices eventually funnel towards the samadhi paramita. Tất cả những cái pháp Đại Thừa từ nó đẩy tới để quý vị tới vào để thực hành được cái đỉnh Ba La Mật. Okay, and the paramita is your ability to enter this samadhi. Thành cái Ba La Mật, đỉnh Ba La Mật này là cái giúp quý vị trồng cái chủng tử và phát triển khả năng để mà nhập cái định gì?
the Buddha's samadhi, cái định của Đức Phật. Any questions about that? So the fact we've been lecturing about this and people listen to these lectures, and mình đã nói giảng kinh về cái phần này, những người nghe kinh, người đọc kinh này tới cái phần này, they're actually planting the seeds to in the future they themselves are able to enter the Buddha's samadhi. Thành những cái người nghe kinh này, cái phần này trong tương lai đó. Cảm ơn cô. Thank you very much. Thì trong tương lai quý vị sẽ có thể nhập được cái định của Đức Phật này. Okay, no two ways about it. You will be able to enter the Buddha's samadhi. Trong tương lai quý vị sẽ nhập được cái định của Đức Phật này, because you've been planting the seeds. Tại vì quý vị đã từng trồng chủng tử này rồi. That's what it takes. Like farming, we need to plant the seeds so that someday you will be able to enter the samadhi, the Buddha samadhi. Thành ra khi vị hiểu như vậy, tu hành nó không khác gì cái trồng trọt hết. Mình phải trồng cái chủng tử nó thành cái cây được. Alright. And when I was, you don't know how lucky you are. Quý vị không biết quý vị có phước như này, how blessed you are. When I was learning Mahayana on my own because my master died and skipped town on me. Hồi đó mà thầy tu hành mà hồi đó ngài Hòa Thượng Tiên Hóa chết rồi bỏ thầy bơ vơ mình. And I was reading all the sutras, the Mahayana sutras, đọc những cái nghiên cứu những kinh đại thừa. And it says Buddha samadhi. Họ hỏi là cái định của Đức Phật là cái gì? I couldn't understand what it meant. I không hiểu cái định Đức Phật là gì hết. Okay. Now I'm telling you, you listen to this. These are the seeds for the Buddha samadhi. We set up for nothing less than that. Ta nói quý vị biết là chúng tôi giảng kinh này chứ quý vị là với mục tiêu không thể nào mà thấp hơn là giúp quý vị trồng chủng tử để mà đạt cái định của Đức Phật. Dễ sợ không coi con? Ngon lành không? See, ngài Thanh Hóa chưa bao giờ giảng con như vậy. See, my master never told Guruji like he never told me. Takes me to figure it out. Bây giờ thầy tới cái thế hệ thứ hai, thầy phải suy nghĩ ra mới hiểu ra thế là cái định là như vậy. Okay? Alright. In order to enter the Buddha samadhi, nếu quý vị muốn nhập cái định của Đức Phật, you need to remove the 5 obstructions to your entering the Buddha samadhi. Thì quý vị phải biết nhận ra 5 cái loại chướng ngại mà nó khiến quý vị nhập cái định của Đức Phật không được. Okay, I know this. I point out to you again. Mahayana lecture is very, very brutal. Okay, we don't beat around the bush. We don't talk about how wonderful love is, how wonderful life is, and you deserve to be successful, to be rich, and to be loved, and so on. Cái đại thừa chúng tôi giảng kinh nó khác, cái người khác ở chỗ là chúng tôi không nói về cái hạnh phúc, nói về yêu thương, nói về cái quý vị là xứng đáng được thành công, quý vị rất là giỏi, rất là tài, rất là đặc biệt. Chứ nói cái vị là cái vị dở chỗ nào mà khiến cái vị không thể nào nhập được cái định Đức Phật, khiến cái vị không thể nào có trí huệ, có được hạnh phúc chân chính như Đức Phật. In contrast, we tell you where you're wrong, where you went wrong, where you're deficient, why you cannot. You see, some people can't take it. Khi thấy không? That's why my lecture is very hard to take. Như khi mình giảng nó choáng tai dễ sợ, nhiều người ta chịu không nổi, they have to walk out. Người ta nghe ta chịu không nổi, ta phải bỏ ta chạy ngay lập tức. Số chịu, khổ lắm. It's always the case so what is you doing wrong? That's why you cannot enter the Buddha samadhi. Thầy nói cái khác là nó cái dạng kinh đại thừa nó rất là trắng trợn. Là quý vị đã có cái định của Phật rồi, tại sao mà không biết cách làm gì sai lầm để không nhập được cái định đó? Why is that you have the Buddha samadhi already and yet you can't enter it because of these 5 obstructions? Tại vì quý vị bị kẹt lắm.
Blue addition. Oh, hallelujah. So we have these obstructions. That is why that you are so wonderful. You deserve to be happy. You deserve to be successful. And yet, you aren't able to be successful because you don't know that these five obstructions are impeding your realizing your ultimate happiness, your ultimate success. Nên quý vị thấy không? Vì cái Đức Phật dạy rất là chính xác là vì có những cái sự sai lầm này, như vì làm cái lỗi lầm này khiến quý vị không thể nào nhập được cái đường của Đức Phật để thấy được cái hạnh phúc chân thật, để thấy được cái sự thành công lớn lao không thể tưởng tượng. I assure you, once you're able to enter the Buddha Samadhi, this is one of the biggest success in life. No soul than anything else I can think of. Okay? Nó lớn không thể tưởng tượng được. Okay? And once you have this, you're no longer jealous of other people's success. Một khi quý vị được cái sự thành công lớn lao này, quý vị nhìn những thành công khác giống như chuyện nhỏ nhen, không gì xứng đáng là phải ganh tị người ta làm cái gì. Alright, going back to, so what are the five obstructions? What are these five things you should guard against because it makes you a lesser woman, a lesser man? Tại vì quý vị phải để ý 5 cái loài cản chướng ngại nó khiến quý vị là mất cái phẩm giá của mình đi. Okay? What are these five? 5 cái loài gì? Okay? Number one, greed, lòng tham. Yes, greed. To be greedy makes you a lesser person. Tham lam là khiến chúng ta mất cái phẩm giá của mình. It's an impediment to your entering the Buddha Samadhi, the Buddha state. Thành ra cái vị mà có cái lòng tham, nuôi dưỡng lòng tham trong mình, trong cái thân mình, thì cái vị đánh mất cái phẩm giá, khiến quý vị không thể nào giữ cái phẩm giá của cái Phật tính của quý vị. So far so good. Greed. There's nothing great about greed. Okay? Any problems? Có ai có vấn đề gì không? Tham lam là tai hại đó. Any kind of greed. Okay? Thinking of greed, I feel so bad. I'm still regretting it. Anyway, I'll tell you that later. I feel so bad. Yesterday, ngày hôm qua, tiếc dễ sợ. I almost got a statue much better than this. Ngày hôm qua suýt được cái tượng to này. Also one yin statue. Made of precious wood. Ngày hôm qua thấy cái tượng Phật Quan Âm như vậy đó, to gấp đôi, gần gấp đôi luôn, mà làm bằng gỗ quý, antique, tượng xưa. Mấy cái tượng xưa là tượng quý lắm thưa quý vị. The older statues are magical. Okay, and I saw it. Thấy được, it's right there. I can touch it. And I remind me of this statue. Nhớ là cái tượng này ở cái bàn thờ mình. I said, wow, it's bigger, better, older, and exquisitely carved. Khắc đẹp dễ sợ lắm. I fell in love with it. Mê dễ sợ lắm. And another person was also after it. Có người khác cũng thèm nữa. The two of us, có hai người chúng tôi biết thôi. We both looked at it. And I said, what can I do to get rid of her so that I can get my statue? Tâm thể nó khởi lên vứt. Mình phải cần làm cái gì để mà đuổi con nhỏ nó đi để mình lấy được cái tượng này. To be continued. Lòng tham. I admit to you, I was greedy. It was such a beautiful statue. The carving is so exquisite. Khắc đẹp, dễ sợ luôn. I assure you, if you saw it yourself, you'd forget about your old master as well. Chắc chắn cái gì gặp sẽ quên vợ, quên chồng, quên cha, quên mẹ, quên thầy, quên bạn ấy. I did.
Cái đẹp mà nó bóng lưỡng. Không đẹp, cái tượng quý vậy sao? Ba con ấy, nó khắp mấy tượng Phật nó quăng ảnh nữa, bóng lưỡng đẹp lắm kìa. Mà thờ là cây gỗ với cây gỗ với cây gì cẩm lai đó, gỗ nó đẹp lắm. Cái này nó còn quý hơn gỗ cẩm lai nữa không? Cái đó là trấn xăng. Cái này là gỗ bằng hương, trầm hương. The kind of fragrant incense people burn is very rare nowadays. You cannot buy it anymore. Bây giờ nó gọi là quốc cấm rồi, không cho đem ra nữa. Oh well, let me recompose myself. I have to lecture. Ngày nay phải quên cái chuyện này. So I tell you, greed is beneath us. Cái lòng tham mất cái phẩm giá của mình. Okay? Personal experience, that's all. So, thầy nói cái vị thấy, I'm ashamed of myself. Có nhiều nỗi lòng tham. I did become greedy. So, I bought it, I hid. Thành là mua xong rồi giấu, nó không cho cái vị biết cái xấu của mình. See, so that's why I had to buy it and then I hid it. So that no one knows. Only me can see. Okay? Oh, well. I don't feel good about it. Hổ thẹn vậy sao? So going back, one demeaning behavior is greed. Thành nhắc cái gì lại? Cái lòng tham là nó tai hại dễ sợ. What's number 2? Anyone remember? Ai có nhớ không? Thứ hai là cái gì nhớ không? Cô Thư Hương nhớ không? Anger, malevolence, sân hận. Có nghe? Sân hận là mất cái giá trị của người của mình. If you let yourself become angry, you degrade yourself. Để mà chị nổi giận lên đó, là con người mình mất cái phẩm giá của mình. Alright? It will prevent you from being the same level as the Buddhas. Nổi giận lên, cho phép mình nổi giận lên là khiến mình mất cái giá trị của Phật của mình. Okay, number 3. Thứ ba là cái gì? Anyone remembers? Of course you don't. I just had to review it myself. Đương nhiên thầy cũng quên luôn nữa. Thầy lợi hơn cái vì là thầy có ôn bài trước. Laziness and torpor, lười biếng và ham ngủ. Cô Diễm, any comment? Cô Quang Ngân có ý kiến gì không? Lười biếng và ham ngủ. If you lazy and you sleep a lot and you don't attend the evening, Saturday evening mantra session, vì ham ngủ, vì lười biếng mà không tới tham dự cái khóa tu mật tông của tối thứ Bảy, you degrade yourself, you stop yourself from entering samadhi, sẽ khiến quý vị mất cơ hội mà nhập định của Phật. Alright? It prevents you from entering the Buddha state, khiến quý vị mất cơ hội để mình nhập cái cảnh giới của Đức Phật. Okay, what's number 4? Thứ tư là gì? Regret. Very good. Excitement and regret. Thứ tư là sung sướng kích thích và luyến tiếc. My God, I have such a nice statue. Mua được cái tượng mừng quá. That is no good either. You got this beautiful one-year statue and you're so happy. You say, hey mom, look. That's no good. You stop yourself from entering the Buddha Samadhi. Okay? So that's why you got a son. Okay? And number 5 is doubt. Back on slide 350. Cái chướng ngại thứ 5 là nghi ngờ.
Doubt. Cái nghi kỵ. Nghi ngờ. Why? Because doubt, believe it or not, covers our mind. Tại vì cái nghi kỳ đó, nghi ngờ này nó che lấp cái tâm của mình. Okay? And it prevents us from focusing on dwelling on the good thoughts. Và khiến quý vị nó không thể dựa cái tâm vào trong những cái thiền pháp. You cannot think of good things. Khó mà nghĩ tới những cái tư tưởng tốt. Okay? And when you have doubt, you cannot concentrate. Quý vị mà nghi ngờ thì quý vị không thể nào được chú tâm được. Why is it? Why is it when you have doubt you cannot concentrate? Tại sao quý vị mà khi mà nghi ngờ khó mà chú tâm? Tại sao vậy? Why is it? Anyone knows? Tại vì phiền não vậy. Tại nghi ngờ nhiều quá nó phiền não. She says she has so much doubt that she's so afflicted. Cô nói tôi nghi ngờ, trong cuộc đời tôi càng nghi ngờ bấy nhiêu thì càng phiền não bấy nhiêu. What else? Lý do nào khác? He looks just like you. I mean, it's like, is it your son, right? I think so, yeah. Some family semblance. Nhìn đứa con giống như cái ổng như đúc vậy. Cũng phình muốn gì. Yes, you have doubt, you cannot enter samadhi. Nghi ngờ không thể nào nhập định. Why is that? Yes, Francis. Too many thoughts. Yes, đúng, nhiều tư tưởng. Yes, what else? What else? You see, it's funny thing that I teach chant classes Saturday morning. Quý vị biết không? Thầy dạy lớp thiền sáng thứ Bảy. And people sit and meditate. Tôi ngồi thiền for an hour, and then we give lecture for an hour. Xong nói pháp 1 tiếng đồng hồ. Okay, and a few of them are not used to it. Một số người ta không quen. They sit for an hour and they get up and they leave. Họ ngồi 1 tiếng xong họ đứng dậy bỏ đi. Okay, họ đi về, họ đi làm chuyện khác. And you can tell these people are very serious about their meditation. Những người đó là những người rất là thích thiền, rất là chú trọng, rất là nghĩ thiền rất là quan trọng. And yet, they don't know how to enter samadhi. Mặc dù như vậy họ không biết làm sao mà nhập định được. They don't know how to enter the Buddha's samadhi. Họ không biết làm sao nhập được cái định của Đức Phật. Because it takes instruction. Phải có người dạy mới biết được chứ. And that's what the instructions talks about. Bởi vì lời giảng cho quý vị biết như vậy. And yet, the funny thing is that people say, oh, I do chant, I don't do sutra lectures. Người ta nói tôi chỉ học tập thiền, tôi không học, tôi không nghe giảng kinh đâu. You realize that the advanced instructions actually are from the sutra lectures. Quý vị có biết không? Những cái lời giảng mà thâm sâu nhất về những cái pháp đó là từ trong những cái lời giảng kinh mà ra. Okay? And for example, what we uncovering for you about the process of cultivation, how to do chant, how to recite Buddha's name, is actually the advanced dharmas, the advanced methods actually covered in the sutra lectures. Cái vị biết không? Thành ra thiệt ra những cái đại pháp nó được tiết lộ qua những cái lời giảng của kinh. Okay? And it's funny that few monks and nuns lecture in sutras anymore. Nên quý vị thấy không? Nó tiếc dễ sợ. Không có thầy cô nào không giảng kinh nữa. Hết rồi, không giảng. We don't make money. Không có làm ra tiền được. So it's not beneficial to the temple to lecture in sutras because no one listens to it. Number two, no one understands it. And number three, no one's impressed by it. Khổ lắm, giảng kinh nó không có lời đó, tại vì không ai thích, không ai muốn nghe, không ai hiểu, mà cũng ai thấy có lợi ích gì cả. Okay, alright. So why is that you are not able to enter samadhi when you have doubt? Tại sao quý vị
Khi mà có cái nghi kỳ đó, là cái gì khó mà nhập định đó. Tại sao như vậy? Let me tell you why. Because of course you don't. Đương nhiên cái vị cũng hiểu rồi, cũng biết rồi. Okay. It turns out that doubt is at the deepest level of your thoughts. One of the deepest level of your thoughts is actually doubt. Quý vị biết không? Những cái tư tưởng quý vị đó, vọng tưởng quý vị nó có nhiều tầng lớp. Your thoughts have many layers. Okay? Many levels. Nó có nhiều cái tầng lớp khác nhau lắm. And doubt is one of the deepest. Và cái nghi ngờ, cái nghi kỳ là một trong những cái tư tưởng mà nó thầm kín nhất. It's deepest. One of the deepest in your psyche. Any questions about that? So we talk about grief, we talk about anger. Those are easy to see. Doubt is something that is so deep down there, it's very hard to see. Khi mình nói về cái tham, cái sân, thì quý vị thấy cái đó là nó còn dễ thấy, tại nó bộc ra lẹ. Còn cái nghi ngờ, nghi kỳ đó, nó rất là kín. Mà nó toàn là du kích không. And it's so deep down there. So what it does is it does like surprise attack, commando attack, and then they disappear. Nó thọt, nó đánh xong rút luôn. It's like a jab, you know. And that's enough to take you out of your concentration. Chỉ cần nó chích. What happened to Kim? It's just like you sitting here, and then Kim, our acupuncturist, comes over and take a needle and you can't enter samadhi. Nhưng mà ngồi cả ngày ngon lành, sắp nhập định tới nơi rồi, cô Kim mới chạy ngang. Cô Kim mà dùng cái kim của cổ. It's a Vietnamese play of words. Yeah. Kim is a proper name, also the name of the needle. So I take I Kim the needle you. Basically, so the Vietnamese like it. So you sit there and Kim comes around and says, okay, and that's it. That's what doubt does to you. Thành cái vị biết không? Nó cái tư tưởng nghi kỳ nó như vậy đó. You're about to enter samadhi, and yet the doubt says, no, that's not possible. Sắp nhập định tới nơi rồi, bỗng nhiên cái tư tưởng tầm kiến cuối cùng cái vị thường nó nhảy ra. Không thể nó có nghi ngờ. Maybe he's wrong. Maybe, you know, I'm on the wrong path. Chắc thầy dạy sai rồi. How could he know? He could be wrong. Sắp nhập định tới nơi thôi. Sao mà ông thầy cũng biết được? Okay? Lỡ ông sai sao? Okay? Là doubting what? So what is its doubt that's very harmful? Cái nghi ngờ mà tai hại là gì? Cái biết nghi ngờ cái gì không? The most devastating, the most dangerous doubt is cái nghi ngờ mà nguy hiểm nhất là nghi ngờ gì? You know it already. Yes, ma'am. Doubting your son. Yes. Oh, yeah, that's true. Nghi ngờ ông thầy của mình, nghi ngờ thiền tri thức. Cái gì nghi ngờ, cái gì nghi ngờ thầy mang tội nặng lắm. She says that, you know, you can doubt anything, but you doubting your good no advisor, your teacher, it's very serious offense. Okay, and it is so dangerous because tại sao nó nguy hiểm? Why is it so dangerous? Why is it so detrimental to your practice? Tại sao nó nguy hiểm? Beyond just entering samadhi, nó nguy hiểm hơn là chỉ nhập định không. If you doubt your teacher, your wise teacher, he cannot help you overcome your doubt, your stupidity. Tại vì cái vị nghi ngờ ông thầy quý vị không thể nào giúp quý vị vượt qua nổi cái màn vô minh của quý vị. Remember, you have this cloud, this veil ignorance in front of you. Trước mắt quý vị nó có cái màn vô minh nó che lại. You cannot see the way clearly. Thấy đường không rõ.
You got no advisor sees it. So he instructs you to what to do to pierce through it, and yet you doubt it. Và ông thầy ông dạy cái phương pháp, chỉ cái cách để mà thọc lũng cái vàng vô minh này mà quý vị không có tin, sao thọc được? So you always cover by this veil of ignorance. Thành ra cái vô minh hoài. Okay, what's the nature of ignorance? Tại sao gọi là vô minh? Because you cannot see it yourself. Cái vô minh là tại vì quý vị không thể nào thấy được, tự mình thấy được. You cannot recognize it. Không thể nào nhận thức ra được. Okay? That's why you tend to doubt the instructions because you don't understand it. Thành ra cái nghi kỵ nó rất là thông thường. Tại vì ông thầy cái vị chỉ cách làm mà quý vị không thấy, không hiểu tại sao. You don't understand why. Why do you have to do? It goes against your logic, your understanding. Nó đi ngược lại cái sự hiểu biết của quý vị. That's why you call ignorance. You ignorant because your understanding is confused and yet you think it's right. Cái vô minh nó nguy hiểm tại vì cái vị nghĩ là mình đúng mà thiệt ra mình sai mà không biết. That's why doubt is devastating, very detrimental to the entering this Buddha state, the Buddha samadhi, the Buddha's concentration. Thành ra cái nghi ngờ nó rất là tai hại, nó cản trở cái vị nhập cái định của Đức Phật. Okay? Question. Cô Quảng Ngân. Ngô Yến has a question. See, she disappeared, she doubted, lectures usefulness for at least 2 months. Cô Quảng Ngân, cô nghi ngờ cái sự lợi ích của những cái lời giảng kinh là 2 tháng rồi. Thành biến mà. Thầy, cái vô minh của chúng sanh đó là thầy biết gì thầy mở ra cho sáng để cho nó coi được thầy. She says, if you see the living beings' ignorance, the ignorance veil, why don't you just pull out the veil and let them see it? What a stupid question. I don't know how to open the veil of ignorance. Clearly, if I knew, I would be able to do it. Rõ ràng câu hỏi dốt, tại vì nếu mà thầy biết thầy đã làm rồi. If I know how to uncover your ignorance veil, I would have done already and make a fortune and retire already. Đương nhiên nếu mà thầy biết làm được như vậy thì thầy đã làm xong và đã về hưu rồi. Why would I be hanging out here year after year and get inflicted, pulling my hair and losing my hair? I have few hair every year. Mỗi năm cái tóc nó bạc thêm và nó hói thêm tí nữa. Mình dại à? Why would I torture myself? I knew how to do it. Julie enjoying this too much. Thế thầy, con nghe mấy thiền sư dạy đệ tử là phải tự đốt nuốt lên mà đi. Hả? Con nghe các thiền sư dạy đệ tử hãy tự đốt nuốt mà đi. Không, là cái cô nó hỏi cô hóc búa. Nhớ một lần I remind Goyin, one hard question per session only. Cái cô này, she's right, có quyền hỏi, she has a right to ask that. Okay? Now the Westerners are so polite, they don't dare ask the question. I said, Goyin has to help you. Mấy người thời tuổi trẻ bây giờ hoặc là không có thèm đói hoài tới nữa, không học quá lịch sự, không dám hỏi thầy. Còn cô Quảng Ngân á, quen lờn mặt rồi, không sợ thầy nữa. Hỏi những câu ai mà trả lời. Clearly, I have no answer for such question. That's why she asked. Đương nhiên cô hỏi, cô biết là thầy làm không được, cô mới hỏi như vậy, gọi là hỏi hóc, hỏi búa. Clearly, this woman has evil intentions. She asks the questions knowing full well I can't do it. That's why she has to ask. Hỏi để biết là làm được, còn hỏi làm cái gì nữa. Cái đó gọi là thất đức. Okay? I give you a straight answer. If I knew it, I would have done it already. Thầy trả lời cô quý vị rất là thẳng thắn. Thầy nói thầy biết làm. Tại nếu thầy biết thầy đã làm rồi. Right? If I knew it, I would have done it already. That's the answer. Nếu làm được đã làm rồi. Cô thân Hương có bảo vệ cho thầy không? Cô cứu. She's coming to my rescue now. Thầy, con suy nghĩ là
vô bên này không phải mà ai giúp chịu mình đâu, mình tự giúp mình thôi. Để cho mình tu đầy đủ cái phước báo mình đầy đủ thì tự nhiên cái trí tuệ nó mở ra. She says in her own belief, in her deepest beliefs, this veil of ignorance here is not something that can be undone from outside. You have to do it yourself. Thì cô Thân Hương cô nói lại là cái màn vô minh này là người ngoài vén không được, mình phải tự vén mới được. You buy that, Sarah? Cô Sarah đồng ý như vậy. He's one of my favorite Korean disciples, by the way. Đây là đệ tử cưng thứ nhì của thầy. That's number one, that's number two. Số một bên kia, số nhì bên này. Yes, go ahead. Yeah. I think in this situation, most of us, the ignorance is like a bottomless pit. So even if you remove some of our ignorance, we keep creating every day. So it's like she said, you have to remove it by yourself because we're continuously making ignorant decisions and behaviors. So it just never ends. So Sarah says this ignorance veil is like self regenerating. You take one out, we ourselves generate another veil ourselves. Cô nói là cái màn vô minh này là mình tự tạo ra, không ai tạo ra hết. Thành nói thầy có lấy một màn đi nữa thì quý vị tạo thêm cái màn mới. What happened? This is very, very good. This is a beautiful explanation. Thank you so much. I couldn't have come up with a better solution myself, better answer myself. Cái câu này rất là hay quá. And I didn't think of it, by the way, like that way. It's very, very good. It's such an elegant way to explain it to ignorant and evil people. Cái đó là cách giảng gì rất là hay cho những người mà ác, thất đức. Người ta hiểu được. Okay? Ignorance veil is like it's self-generating. Cái màn vô minh là mình tự tạo ra. It gets, you know, if you take one, if someone takes it away from you, you generate a new one. Thì con này là cái dạng này tuyệt vời lắm. Là thầy lấy cái màn vô minh của con đi rồi thì con tự tạo cái màn mới. Okay? So that's why it doesn't work. You cannot rely on outside intervention. Nói cách khác là quý vị muốn gỡ cái màn vô minh là phải tự mình gỡ lấy, không thể nào nhờ người ta được. You cannot depend on someone else. No one can do it for you but yourself. That is why the Buddha had to appear in the world. Bởi vì Đức Phật mới xuất thế to teach us how to remove it ourselves and stop from generating new ones. And that's what cultivation is about. Thành cái tu hành như vậy đó, không ngoài đó là Đức Phật phải xuất thế để dạy chúng ta là nhận diện cái màn vô minh, tháo nó ra và ngừng tạo thêm cái màn vô minh mới. That's the only way to fix it. And you stop hurting yourself. Stop getting yourself in trouble. Stop clouding your mind. Mình phải tự học cái cách mà ngừng làm cái óc mình nó tối tăm. Any questions? Ai thắc mắc gì không? And you know, the funny thing is that of course it's hard. Of course, people, first of all, you doubt that's the case. Đương nhiên quý vị thấy nó khó khăn gì, nó đâu phải chuyện dễ làm đâu. Thứ nhất, ai cũng nghi ngờ hết, là không tin là mình có vào của mình. You doubt the fact, you doubt the teaching. You see that, oh my God, me ignorant? Are you kidding me? Hả? Đâu có tin mình là vô minh được, right? You doubt the fact that it's possible to remove the veil of ignorance. Thứ nhì là quý vị nghi ngờ có thể tháo được cái màn vô minh này. Right? That's what he said. My God, I have to go make money. I have to take care of my family. I take care of myself. Okay, that's more important than this nebulous, this abstract ignorance thing.
Ai cũng nghĩ như vậy. Mình cuộc đời mình bận rộn, lo gia đình, lo con cái, lo sự nghiệp, lo cơ sở mình, lo so chắc cho ông thầy. Sao có thì giờ mình gửi vào vô minh, nhưng mà mình đâu biết cái vào minh là cái gì đâu. That's why it's very challenging to teach you about this. So doubt, you have layers upon layers of doubt. Thành cái tâm quý vị nó có từng hằng hà sa số những cái tầng lớp của cái nghi ngờ này. Có thiệt là không? Có lời là không? You always ask, is this for real? Is this beneficial? Is it possible? Cứ nghĩ là vô minh là cái gì vậy? Người ta nói hoài, đâu thấy vô minh là gì? Nó thì sẽ có lời là không có lời, có hại gì đâu, đâu có hại. Đời mới thấy rõ ràng. How can people successful, so-called successful people say, oh, this doubt is bad for me. I'm so successful. I'm so rich. I'm so comfortable. I'm so safe. What's so bad about it? Okay? Những cái người giàu có, người thành công, tôi giàu có, tôi nổi tiếng, tôi có quyền thế. Thì cái vô minh là cái gì mà nó nói một cách vô duyên vậy? Okay? So that's why you have so many layers of doubt. Okay? Thành có nhiều cái lớp nghi kỳ đó. And ultimately, the most dangerous one is doubting your good knowing advice of your wise teacher. Thành có nhiều cái tầng lớp nghi ngờ đó, nhưng mà cái nghi ngờ mà tai hại mà sâu nhất á, là cái nghi ngờ ông thầy. The most damaging, the most detrimental doubt is to doubt your good knowing advisor. You can doubt the Buddha. Quý vị có thể nghi ngờ ông Phật được, it's okay, you still safe. But if you doubt the good knowing advisor, you're in big trouble. Quý vị mà nghi ngờ Phật thì được, mà nghi ngờ ông thầy là chết. Okay? Questions, ma'am, on the back. I realize when you doubt your good knowing advisor, you're also doubting everyone else. That's right. No, that's also part of the mental sickness. It's not just for normal people. Okay, that doubt that you're talking about actually pretty coarse. It's still very coarse. It's nothing yet. Cái người cô này cô nói, someone just said that she realizes doubting good advice is actually you doubt is actually reflects the doubt of everyone else. I said that's very very coarse. It's true, but actually it's still a coarse level of doubt. Cô này cô nói với thầy, cô cảm nghĩ rằng cô nhận thức được rằng cái nghi ngờ ông thầy thiệt ra mình nghi ngờ hết tất cả mọi người. Thầy nói con nói đúng, nhưng điều cái đó là cái bệnh. Nó chưa phải là cái loại nghi ngờ mà thầm kín nhất. Chưa phải. Cái nghi ngờ cuối cùng quý vị trước khi mà thành Phật, trước khi mà giác ngộ là nghi ngờ ông thầy. In fact, just before you become enlightened, that doubt your teacher is what stops you ultimately. Not what you're talking about. Cái cô nào nói cái nghi ngờ ông thầy đó là cái trình độ nó còn thô. Khi mà quý vị sắp giác ngộ rồi, tới lúc sắp tới định nhập cái định của Phật rồi, nghi ngờ ông thầy mới khởi lên một cái là cái vị tiêu ngay lập tức. Just before you're about to enter the Buddha Samadhi, that's why this doubt arises. He says, no, he's evil. He's a witch monk. Cái ông này, ông ngồi thiền tới sắp nhập được cái Phật định rồi. Nói rồi, rõ ràng ông thầy này là phù thủy. Ồ, sáng con nghe cái bài pháp này hả? Oh, Chi Chang didn't listen to this morning's lecture. Okay. Ông thầy là phù thủy. That's when you stop you from the Buddha's entering Buddha Samadhi. Vì nghi ngờ ông thầy phù thủy rằng là không thể nhập được cái Phật định. Okay? Any questions? All right, we're back on slide 350. You see how it has been almost an hour? We are almost done with first slide. Quý vị thấy không? Giảng pháp nó khổ như vậy đó. Mình cả tiếng đồng hồ, mình giảng một tấm sắp xong tới nơi rồi. Okay? And so
And because you have no concentration, you get not much out of Buddha Dharma. Quý vị thấy Phật giáo mà tôi cười lắm, ít người thầy giảng, quý vị nhận, very people will teach you about Buddhism this way. Buddhism will teach you, oh, you have to be good, you have to keep precepts, you have to obey and respect Buddha, and you have to make offerings to the monks. Those are good things. But no one tells you that you have to work on your concentration. Mà quý vị mấy hòa thượng thường tọa giảng quý vị phải tin Tam Bảo, hộ trì Tam Bảo, tụng kinh niệm Phật. Nhưng ai giảng quý vị phải nhập định. No one teaches you need to enter samadhi. In order to learn Buddhism, you have to enter samadhi. Không ai dạy quý vị đó, học hành tu học Phật pháp là phải nhập định. See that? That's my đại thừa quý vị nhận ra như vậy. See that? That's the difference between my master's teaching and all the other monks, by the way. Ngài Thiên Hóa Ngài dạy cái này khác biệt. Ngài Thiên Hóa cái lời cái phương pháp cái pháp Ngài Thiên Hóa dạy nó khác chừng đó thôi đó. Ngài nhảy về nhập định. He teaches about entering samadhi. None of the other teachers I heard so far spells it out like that. Không ai giảng như vậy. Dễ sợ. Alright? If you cannot enter samadhi, you cannot concentrate, you don't gain much from Buddha Dharma. Quý vị không nhập định được, quý vị cái lợi ích mà quý vị hưởng từ nghe pháp nó không bao nhiêu hết. The same Dharma, the same thing we teach you. Okay? The higher your level of samadhi, the more you get out of the same teachings. Nói cách khác, giảng cái một lời câu, một cái lời pháp như vậy thôi mà người trình độ định lực nó cao hơn sẽ có lợi ích nó nhiều hơn cái người trình độ thấp hơn. Phải không Quảng Ngân? And you should not doubt this. Quý vị không nghe nghi cái chuyện này. Alright? That's why we teach you about samadhi. Bởi chúng tôi phải dạy quý vị về cái định như vậy. Alright? Finally, if you cannot enter samadhi, mà nói cái tấm cái lời cuối cùng của cái tấm này, nếu quý vị không nhập định được thì cũng giống như vào cái bão sơn mà trở về với hai bàn tay trắng. It's just like you go to the super lotto, you win the super lotto and you refuse to cash it in. Không giống như mà trúng số độc đắc rồi mình nhất định không có nộp cái vé số. Trời đất ơi, a baffling thing. Quý vị tưởng tượng được, can you imagine? Con tưởng tượng được Kim Điên? Oh, no, you can't. She cannot imagine how you could win a super lotto, $300 million, and you refuse to turn in your ticket. Yes, ma'am. These people unreasonable. Mấy cái người này không biết điều. I bet you she would not ask this question at another temple. Thầy cám đoan cái vị, the question she asked is at Venerable Master. Câu đừng câu hỏi kính bạch thầy. Mỉa mai nữa. It's kind of what is it? Fake respectfulness. She says, then Master, you're full of doubt. Nói như thầy nghi ngờ. Of course, I doubt. It's okay to doubt students. Đương nhiên ông thầy có quyền nghi ngờ học trò. Okay.
Mình có quyền nghi ngờ mấy người hỏi hóc búa. It's okay to doubt these people who ask hard questions. Phải không Ngân? Okay. He says, he asks, Master, Venerable Master, how do you know you enter the Buddha Samadhi? Hỏi sao mà con biết con nhập được cái định của Phật? How would I know? Sao không thể biết được? And I assure you, at another temple, she wouldn't even bother asking. Mấy cái chùa khác, chắc chắn cô nào tới là làm lơ, không thèm hỏi đâu. Có chùa này mới dám hỏi cốc lộc của thầy như vậy. Only here she would choose to ask these type of hard questions. Cô Tân Hương sẽ giúp thầy. Chín Xiang to my rescue. My faithful disciple. What? Con nghe con hiểu cái quan niệm trung thành với thầy là cái gì không? She says, I have to agree with Kim Deal. How can we know we enter samadhi? I ask her, before you finish, stop. You know what loyalty to your master means? Anyone else, help me out. Hỏi hay là trả lời? I asked this one here, new one. Are you giving answer or are you asking questions? Yes. Con nghĩ cô Kim Điền với cô Tân Thương cũng thật lòng là muốn tìm hiểu mà cho thầy giảng rõ ra thôi chứ. Clearly. Ignorant people band together. Rõ ràng cái tụi mà vô minh nó bè đảng với nhau. Okay, anyone has any brilliant ideas? Có ai có ý kiến gì mà có Tại vì hồi 2 năm trước á, khi mà các khóa tu Phật á, thì lúc mà sau cái buổi ăn trưa xong trở lại niệm Phật tiếp á, thì cái giờ niệm Phật đầu tiên cái thời đầu tiên biết thì chính thầy nói là hôm nay cái đám giờ đó thì văn xong người nhập định rồi. Thành ra con nghĩ là thầy biết được khi ai nhập định đó. Too late. She says, I still believe in you. I said, Master says, too late, Jin Xiang. You are no longer number one. Mất cái chức số 1 rồi. Okay. Yes, Jared, you have any brilliant ideas? Oh, he's waving his girlfriend over. Okay. So she says that she remembers during the Chanchi, Phu Chi Master says, these 5 people these 5 poor, lowly people enter Samadhi already. So she believes that the Master can recognize it when you enter Samadhi. Cô này cô nói là trong cái Phật thất thiền thất gì đó, ông thầy ông mở miệng bô nói mấy cái bà xóm nhà lá nhập định rồi. Tức là chắc là ông thầy chắc chắn nhận ra được định. Okay. It's called chó ngáp phải rùi. I explained that it's basically a stroke of luck. There's no skills in it. Right, my Mexican princess? Huh? Look at her, how happy she looks. Look at that. Oh, how pretty. Trông dễ thương không? It's like a sigh, beautiful sigh in Masters. Almost as good as Masters almost knew One Yin statue. Not to be One Yin statue. So how do you recognize your Buddha Samadhi? Làm sao mà nhận được cái câu hỏi, làm sao nhận được cái thiền của Phật bây giờ? Anyone? Ai trả lời được? This is a funny thing. Chuyện tôi cười lắm. Okay? And it will remain here. We will not tell others, right?
Thầy nói cái này là cái vị giữ thôi nghe, đừng có nói người ta nghe chưa. Francis, particularly don't tell your sister about it. Nhất là cái cô Francis không được nói cho cô chị của cô nghe, cô Kim đó, cô Kim chích chích đó, cô chích chích đó. The needle one, don't tell her, okay? It's amazing that this Anna lady here came on the right. Because so far the first hour is kind of BS, and then second hour is when the real important stuff comes. Giờ đầu tiên mình nói chuyện tầm phào vậy thôi. Giờ thứ gì mà nói chuyện quan trọng, cô này cô tới, đúng. It turns out it's very interesting. It's so funny to me. Cái chuyện tới cười lắm. It turns out, and you promised me you won't repeat it because you will embarrass a lot of monks and nuns. Thầy nói cái gì á, đừng có nhắc lại. Nói cái phật lòng mấy thầy mấy cô dễ sợ. Okay? Promise? No. Promise? Whatever I say. Okay. Promise. Do not tell anyone. Don't repeat this. Okay? For two reasons. Number one, you embarrass the other monks. And number two, it's a paid session in the future. You separate these things into paying and non-paying. Anyway, it turns out, before you're able to enter the Buddha Samadhi, thiệt ra trước khi có thể nhập được cái Phật định đó, you cannot recognize it. Quý vị thấy không được. You cannot what kind of Samadhi you are. Quý vị cũng thấy được cái định mình ở chỗ nào. Yes or no? I speak some experience. I don't know where I'm at. Thầy nói là rõ ràng thầy không biết. That's supposed to prove that you're not there yet. You have not entered the Buddha Samadhi yet. So far so good. I'm giving you a trick now just for you. Nói cái mèo này cho quý vị biết thôi. Nghe không Cảnh? Con đừng nói ai nha. Don't tell your son, please. Okay, Sabina, don't tell Lara Elena. Promise? Okay. Nor Sophia. Okay. Or your dad. She's laughing now. She's chuckling. Just between us, okay? It turns out that from zero to the Buddha Samadhi, you cannot tell where you are. Okay? Cho tới không có định. See now Jin Xiang is all wide awake. Cô bây giờ cô tỉnh, mắt mở thao láo. She said she got closer so she could hear me more clearly. Okay. Sao nghe rồi? Tới đây. So what happened is that this is a trick that you can use to prove, to kind of gauge where you are. Thằng cái này thầy nói cái gì cho cái vị biết cái bí mật của quốc phòng này để cho cái vị biết so that you become humble, để cái vị khiêm tốn. Before you reach from zero to Buddha Samadhi, you cannot tell where you are. Từ không cho tới Phật định, cái vị không thấy nào không biết được mình ở đâu hết. Yes or no? We all the same boat. Yes? Right? Can you tell where you are? Cái vị biết mình ở đâu? Sabina? No, right? We just sit there, look pretty and happy, but we don't know where we are. Right? Mình ngồi sung sướng, mình không biết mình ở đâu. So far so good? You don't know where you are. Until cho tới khi you reach the Buddha Samadhi, nhập cái Phật định. Then what happens? I'm answering Kim Điền question now. Thầy đang trả lời cái câu hỏi cô Kim Điền. You know you just enter the Buddha Samadhi. Biết mình nhập được Phật định. Isn't that cool? So the answer to her question is, you will know yourself when you get there. Lúc đó quý vị tới đó quý vị sẽ biết được. What proof do I have? Thầy có bằng cớ ở đâu? What proof do I have? Of course I haven't gotten yet. That's but I can use logic to explain to you. Đương nhiên thầy chưa tới rồi, thầy kể cái chuyện cái vị ra thì phải có dựa trên bằng cớ đàng hoàng chứ, right? I have proof.
Are you interested in hearing my proof? Có muốn nghe cái bằng cớ của thầy không? Wow! But those who are new today, it's called paying session. We take plastic. Chúng tôi nhận PayPal, credit card, Mastercard, Visa, Costco, Bitcoins. So what proof do I have? Bằng cớ ở đâu hả Quảng Ngân? How do you know? What proof do I have? Xian Jie, my loyal disciple. What proof does Master have? This is why you have to be careful. When you talk about things that you don't know yourself, you need proof. Okay? Thành cái vị giảng Pháp phải cẩn thận cho đó. Là khi mà nói Pháp mà nói tới những cái mình không biết, mình cần cái bằng cớ đâu mà mình mới dám nói. Không có bằng cớ không được nói. You don't have proof, you cannot talk about it. Is it clear, my boy? Cannot talk about it. You don't have proof, shut up. Say I don't know. Okay? I don't know how to answer you. I'm sorry. Next question. Không biết, mình trả lời tôi không biết. Không đừng nói quanh co. Don't beat around the bush. Okay? That's part of lecturing as well. We don't know, we say we don't know. Không biết, nói không biết. Okay? So what proof do I have? See, Sabina is so captivated. The proof is that in the annals of the Chan school, trong những sách của Thiền tông, what do you have in those books? Do not nói sao? Bosco, what proof do we have in those annals? It says that enlightened people come and seek certification. Tại vì trong kinh điển Đại Thừa, Thiền tông Đại Thừa nói, những cái ngài thiền sư mà biết mình giác ngộ đi kiếm thiền trí thức để xác nhận là mình đã đắc giác ngộ rồi. Isn't that beautiful? Huh? These enlightened Chan masters know they're enlightened. That's why they went and seek certification. That's a proof that you, when you get there, you know. Đó chứng minh cho quý vị thấy. Thì khi con tới đó Kim Điền, con sẽ biết mình giác ngộ rồi. Lập tức đi kiếm thiền tri thức để chứng nhận cái đó. Impressive. Master smart, huh? Thấy thầy thông minh vậy sao? Text? No, impressed? No, okay, thank you. So hard to impress these people. Khó mà làm, khó mà khiến người ta thán phục mình lắm. So far, so good. So you know yourself. Answering your question. You don't know until you become enlightened. Because you ask the question, how do I know I enter the Buddha Samadhi? I said, yes, you do know when you get there. Thầy trả lời câu tặng, cái cốt lục cho cô trả lời biết. Thầy tin rằng là khi mà con nhập được cái Phật định, con sẽ biết ngay lập tức. Lúc đó con sẽ biết. That's my answer, my direct answer to her. When you enter your Samadhi, at the Buddha Samadhi level, you will know. At that time, you will know. Until then, you don't know. Trước đó, quý vị không biết được. Isn't that cool? So, why is it important that you know it? Tại sao nói quý vị nghe, quý vị biết cái chuyện này quan trọng? Why is that? Because you keep going until one day you say, oh, I got the Buddha Samadhi. Until then, don't stop. Nói cách khác, quý vị phải tiếp tục luyện hoài, tu hoài. Tại vì nếu mà chưa biết, có nghĩa mình chưa tới nè. Đừng có ngừng. Don't stop until you get there. Isn't that cool? Huh? Yes, sir. From the internet? No. Okay. Internet, we don't answer internet questions without the proper PayPal donation. Yes, sir. Is the Buddha Samadhi the same as paying the Buddha's enlightenment?
Yeah, just don't ask too many questions. I don't know I know how to answer that. Đừng hỏi khó có thể trả lời không được. Okay? Anyone else? Very simple question. You say, how do I know? You keep on talking about today for an hour and a half. You talked about hour and 15 minutes. You talk about the Buddha Samadhi. How do I know? Mean woman, nasty woman. Cái bà này bà ác. Hỏi thầy bỏ cái tiếng 15 phút nói toàn là định của Đức Phật mà sao con biết tới đó được? Hỏi thất đức. Yes, anyone else? Yes, sir. Thầy năm cái tiêu chuẩn này đâu đủ để nhập Phật tịnh không? Năm cái tiêu chuẩn này đâu đủ để nhập Phật tịnh? Không phải đủ, nhưng đều mình tu đúng đường, lúc đó mình tới cứ đi cứ đường lù tới đúng đường, tới khi mình nhập được một cái là biết rồi. This man said, okay, remember, one hard question per session. He says, what you taught so far today is not enough to enter some Buddha Samadhi. I said, I never said that this is enough for you to enter the Buddha Samadhi. It's only in answer to her question. How do I know? This woman had burned steps. Ông này ông hỏi hóc búa, ông nói là những cái gì thầy dạy mà con tin chắc chắn là không thể nào mà đủ để mà nhập Phật định. Thì nó đương nhiên không đủ rồi. Hỏi hóc búa vô duyên lãng xẹt. Để thầy chỉ trả lời cái nhỏ này nè, cái nhỏ này là cái nó hỏi hóc búa tại nó cái cổ nóng nảy của nó, thầy nói quanh nó con nói xa vời không à. Sao tôi biết được? Tôi nhập cái Phật định. Hỏi móc. Còn ngân thấy không? Tôi cho nó ăn trưa xong ngon, nó hỏi hóc hỏi búa. You feed them well at lunch, they feed you with tough questions. All right. So the Chinese has a saying, it's like going to the Jewel Mountain and then coming back empty-handed. And modern days, again, is you win Super Lotto and refuse to submit the ticket. Thành ra cái kinh điển của Phật giáo mình nói là giống như vào bão sang mà đi về không chịu lấy bão Phật về hai bàn tay trắng. Okay? Isn't that cool? Cái người Trung Hoa có người Tàu thì giảng cái hay vậy sao? It's beautiful, these analogies. Okay? Next, 351. So the Buddha says some analogies, and Buddha is great at making these analogies to bring the point home. Đức Phật dạy giảng kinh đó, ngài có những cái, because the Buddhist teaching is very often very profound. That's why it's not possible for us to comprehend it. That's why the Buddha resorted to a lot of analogies. His analogies are one of the best in the world. Đức Phật dạy giảng kinh, giảng pháp, người ta không hiểu được. Thành chứ muốn dùng những cái ví dụ, mà ví dụ Đức Phật cho nó tuyệt vời, hay vậy sao? It's like a person at a crossroad will hesitate, and therefore you can't make up your mind, you stop, you go nowhere. Cái người tới ngã ba đường mà nó tôi maybe let me do again. Cái ngã ba đường mà không mà do dự hoài không dám đi phải nào hết đó. Okay. And because you have doubt, you don't seek to free yourself and acquire real knowledge, real wisdom. Vì cái lòng nghi ngờ thành cái vị từ chặn mình lại, không chịu đi tìm hiểu cái sự thật. Because of doubt is the reflection of your ignorance, and it's the worst of all evils, by the way. Vì cái lòng nghi ngờ đó là nó khởi lên từ cái vô minh của quý vị, và đó là cái ác nhất. See? Worst of evil. Cái nghi ngờ này nó tệ hại dễ sợ, nó tệ hơn tất cả những tàn ác thế gian này. Demons are not as evil as your own doubt. Nói cách khác là dọn phòng cười tét miệng. I cringe when I see a happy old woman.
Thầy có nghi ngờ vậy thầy? Nghi ngờ dễ sợ lắm. Thấy bà già mà cười trét miệng là mình thấy mình lo rồi. Đó, mọi người cái lòng nó bất an. And when I see an old nun happy like that, I cringe. What's she up to now? Bà đi ngủ về thức rồi bắt cười chết sao? It's funny. People say they're afraid of demons. Cái sự thật là người ta nói người ta sợ ma mà sợ quỷ. Mà Đức Phật nói cái lòng nghi kỵ nó còn nguy hiểm là con ma, con quỷ nữa. The Buddha says that your own doubt is even more dangerous than the demons. You are the worst demon. Okay? Okay. And remember, I told you from 0 to Buddha Samadhi. I'm not talking about after, okay? That's a different session, by the way. Nhớ quý vị, nhớ đừng do not listen to the lecture and say, oh, I know it all. Đừng nói, the lecture is very precise. Thầy giảng quý vị rất là chính xác. Okay? Don't extrapolate. Đừng có thổi phồng ra là quý vị chết ngắt. Okay? You extrapolate, you'll be in trouble. I assure you. Buddha Dharma is very precise. Cái Phật Pháp nó chính xác dễ sợ. Yes, there's a question somewhere. No question? We said we're okay? Ai cũng vui vẻ? Yes? Okay. You have to program yourself. This is not something you want to doubt. Quý vị thầy khuyên quý vị cái chuyện này không bao giờ nghi kỵ cái chuyện này. Have no doubt about nirvana and the truth of our existence, which is suffering or reincarnation. Quý vị không bao giờ nghi ngờ cái niết bàn và cái luân hồi. Không nên nghi ngờ. Because that's the unchanging truth. Cái đó là sự thật. You've been confused about nirvana and samsara for all these lifetimes. Sự thật tại sao phải giảng quý vị như vậy? Tại vì quý vị con đã từng nghi ngờ về cái niết bàn và cái luân hồi đời đời kiếp kiếp rồi. I'm looking at Kim Điền in retaliation for her very nasty question that no monks can answer her. Hỏi ác như vậy là thất đức lắm con ơi. Is the reason you still here is because you doubted nirvana and reincarnation. Lý do quý vị còn ở tại đây đó, okay, là tại vì quý vị nghi ngờ cái niết bàn và cái luân hồi. It's very deep inside of you. Quý vị nghi ngờ chuyện này dễ sợ đó. Vì vậy quý vị còn ở đây. That's why you still here. That's why the Buddha says, the Nagarjuna Bodhisattva says, do not doubt nirvana and reincarnation will. Thành Đức Ngài Long Thọ Bồ Tát mới dạy quý vị rằng là không nên nghi ngờ niết bàn, không nên nghi ngờ cái luân hồi này. The proof is that look at yourself. You still here. Quý vị vẫn còn ở đây. And asking master nasty questions. Và hỏi những câu hóc búa với ông thầy. Okay? If you doubt, King Yama and his assistants will trap you like a gazelle caught by the lion. And you have no way to escape. Đức Phật giải tiếp rằng nếu như quý vị mà nghi ngờ, có bất cứ any kind of doubt, by the way, and I bring it down to the lowest level, doubting your good no advisor. Thầy nói cái gì bây giờ ngày mình nói chuyện nghi ngờ thôi đó, là nhiều đủ loại nghi ngờ mà nặng nề nhất, nguy hiểm nhất nghi ngờ của thầy. Những cái đứa dốt nó nghi ngờ ông thầy mình thông cảm được. Như mình khi vì tu hành mình nghi ngờ ông thầy là chết, you know.
And people who doubt about monks and about, Buddha Dharma, that's fine. You cannot blame them. You come to Blue Mountain, you doubt the Guru Advisor. After this last lecture, you still have harbor doubts about your Guru Advisor. No matter what, you're going to be in trouble. Nghe cái bài giảng làm quý vị tới Lưu Sơn Tự nghe bài giảng vậy rồi mà còn nghi ngờ ông thiện tri thức sau ngày hôm nay đó, là quý vị đừng có trách thầy đã chưa dạy quý vị. Okay, it's the most dangerous thing is that when you have doubt, the King Yama will trap you and keep you in this reincarnation wheel. Tại vì quý vị có bất cứ cái loại nghi ngờ nào đó thì Diêm Vương á, nó trục cổ quý vị mà bắt quý vị luân hồi đời kiếp. You will keep on revolving in this wheel lifetime after lifetime after lifetime. Remember that Sabina. Look at Sabina. She's the only one of all my adorable 5 young followers who pays attention to the lecture. Người duy nhất mà ngồi nghe mà chăm chú. All right. So it's important to remember to cultivate. Okay, làm cái việc phải nhớ, phải biết tu. And when you're at the fort, and choosing between good and evil, always choose good. Okay, promise me, Sabina. Okay, when you have to choose between 2 things, always choose doing good. Okay, that's very important. Thành Đức Phật dạy rằng khi mà tới ngã ba đường đó, là cần phải lựa chọn đó, bao giờ cũng chọn cái tốt hết. Okay? Luôn luôn chọn cái tốt. So the Buddha's suggestion is that when you're at a fork of the road and you need to make a choice, always choose to do good or more good than the other. Nói cách khác là chọn mình làm cái thiện nhiều hơn là cái đường kia. If you have 2 roads and you can choose to do more good, choose the more good. Okay? So far, so good? And that's why I'm proud to tell you that I let go of my desire for the one statue, that beautiful, beautiful thing. Why? Because I chose to do good for others, not for myself. Thầy nói cái gì nghe? Sau khi mà cực khổ mà đắn đo hoài mà nó không cách nào mà gạt nó để mình lấy cái tượng đó, thì mình chọn thôi nhường. Tại sao? Mình nhường tại mình cho người ta tốt nhiều hơn người ta là tốt cho mình. At the fork of the road, always choose to do more good. Tới lúc mà cần lựa chọn làm tốt nhiều hơn nữa. So far, so good? And I assure you, you see that Guan Yin statue? Oh, you say, oh Master, you're so stupid. Mà thầy không đó cái gì thấy cái tượng có ông đó, cái gì sẽ nói ông thầy khùng nên sao mà bỏ nó được. Hả? Mình là người theo đạo Phật mà bỏ cái tượng có ông được. Vô duyên lãng xẹt, thầy dốt. Okay, 352, 352. So in summary, nói tóm lại, in order to enter the Buddha Samadhi, quý vị muốn nhập cái định của Đức Phật, okay, you need to remove the 5 obstacles, phải trừ 5 cái loại chướng ngại này. And if you do that, you will escape from all your creditors. Quý vị mà bỏ được 5 cái loại chướng ngại này á, okay, quý vị là trốn nợ được. Okay? And you cure yourself of serious illness. Quý vị sẽ bớt bệnh. Believe it or not, quý vị tin hay không tin? Can you believe that you can skip town on your creditors? You really believe you're less ill? Really? Quý vị có tin được hay là không? Thầy nói
Nếu cái vị bỏ cái loài chướng ngại nhập định được, you stop the 5 obstacles, you enter samadhi, you're able to escape your creditors, you're able to heal your illness. Where is your proof? Master Xian Chi. Thì hỏi thiền với bằng cớ cho nào? Cô Quang Ngân. Bây giờ nó có cái mạng mà bây giờ mình bỏ không được 4 cái, bây giờ lấy được một cái có thể giải phóng mình. Không. She said, what if if I can't do the 5 obstacles, I do only 1 out of 5. Can I enter the Buddha Samadhi? The answer is obviously not. Không được. Because if you really want to enter the Buddha Samadhi, you have to defeat all 5. You have to remove all 5 obstacles. Cái vị muốn nhập cái định của Phật á, phải bỏ hết tất cả 5 cái loại này mới nhập được. It's required. Okay? Biên xuống như cái kim điêu. You have to remove all 5 to enter the Buddha Samadhi. Phải bỏ 5 cái chướng ngại này mới nhập được Phật định. Anyone else? Any other questions? She still has question. Lần này may đó này, câu hỏi này là câu hỏi dễ. The good thing was that question, the last question Ngô Yến asked was an easy question. Okay. Rồi đó mình nghi ngờ mình lên nhập được ông thầy đó, mà mình bây giờ mình không nghi ngờ mình đi nhập được ông thầy đó, mình có thể nhập được. Okay. I ignore the question. Câu hỏi đó khó, không trả lời được. Thôi khỏi. Doesn't count. Okay. Dạ đó, see, I'm very fair about it. I told you 1 hard question. You ask 2nd hard question, I say, nope, 2nd already. Okay, forget it. I'm not answering. Không thèm trả lời. Have to wait next week. Tuần sau mới hỏi được. Tuần sau mới quên. Nhỏ này nó quên ngay lập tức. Why do I say next week? Because next week she'll forget. Next question. And if any of you dares repeat her question, I will beat you up. Ai mà dám nhắc cái câu hỏi này là thầy quýnh chết rồi. Your question all have to be original. You cannot repeat others' question. Thầy nhắc lại cái vị đó. Cái luật đó, là cái vị không thể lặp lại cái lời hỏi hóc búa của người ta. Okay. Yes. Master Xian Chi asked you a question. What proof do you have? If the samadhi increases, then you'll naturally become healthier than lower samadhi status. So if you remove the obstacles and get samadhi, you'll naturally get healthier. Oh, you were here this morning. We had this beautiful, beautiful Dharma. I just taught them this morning. Sáng nay thầy truyền họ mới bỏ cái phái võ, cái môn võ mới mà sư cô Hiền Độ biết, nhớ không? Oh, it's beautiful Dharma. I transmitted to them this morning. So, proof do you have? Okay. The proof is all of you. You are all my proof. Bằng cớ ở nơi quý vị. When you first came to me, quý vị tới chùa mới chùa lần đầu tiên, guess what? You're overwhelmed. Óc quý vị nó tối. Your body is sick. Cơ thể quý vị nó bệnh. Yes? Now, bây giờ sao? What happened? Your head is lighter. Đầu nó nhẹ hơn. Yes? Each and every one of you. Ai cũng vậy đúng không? Yes? And your body is not as sick. Cơ thể quý vị nó không có bệnh như lúc trước. Yes? That's my proof. Phải không cô Thân Hương? Even the old nun agrees. Yes? All right. It's like finding an oasis in desert, from being safe from the hands of brigands and finding safety
free of torment, và quý vị, and you also find yourself like, oh, you feel so happy, like you find an oasis in the midst of suffering, of heat, of misery. Còn giống như là quý vị, con Đức Phật còn có cái dụ như là giống như nhập cái hồ nước trong sa mạc vậy đó. Hả? Gặp hồ nước trong sa mạc, bùng, dễ sợ, you so happy. Yes, and then hoặc là được cứu nạn, or you free from torment, một nhân bớt cái sự dày vò trong tâm mình nó bớt dày vò một tí, được thoát nạn, okay, and the cultivator who has removed the five obstacles have a pacified mind. Những cái người mà tu đó mà gạt bỏ 5 cái loài chướng ngại này đó, thì cái tâm mình nó đã được điều ngự rồi, chế ngự nó rồi. You are able to control your mind. Okay? And your mind becomes pure. You become pure and you become happy or. Và quý vị, lòng nó thanh tịnh hơn và con người cảm thấy nó sung sướng hạnh phúc hơn nhiều. Happy or than getting a red Ferrari. Nó còn hạnh phúc hơn là được chiếc xe màu đỏ nữa. Okay? It's just like the sun and moon are hidden by the five things. Đức Phật còn cho cái ví dụ giống như là mặt trời mặt trăng nó bị 5 cái loài nó bị che mờ lại, nó che lấp lại. Okay? What are those five things? 5 là gì? Okay? Your five obstacles are like the smoke, the cloud, the dust, the fog, or the hand of this powerful Asura guy that covers them. Thì nó 5 cái loài chướng ngại này giống như là khói, giống như là mây, giống như là bụi, giống như là sương mù, hoặc là cái bàn tay của cái ông chúa Atula đó mà có thể che được mặt trời, che được mặt đất, mặt trăng. There's an Asura there, okay, in the cosmos, okay, that produces eclipse of the moon, of the sun. Ông kia ông giơ tay ra một cái á, là che mặt trời, che mặt trăng, mình thấy không được, trời tối om. That's how powerful this guy is. Go. Thấy vậy không? The Buddha knows about this Asura guy. Alright? And similarly, when your mind is covered with 5 obstacles, your mind is useless to yourself and to others. Và Đức Phật nói nếu cái tâm quý vị giống như vậy, nếu tâm quý vị bị 5 cái loại chướng ngại nó bị che mờ cản trở lại, thì cái óc quý vị đó nó chả có lợi gì cho mình hoặc cho mọi người khác. Questions? Ai thắc mắc gì không? All right. So now there you have it. In order to enter samadhi, you need to be aware of these 5 obstacles. And cứ nhắc lại cái vị là muốn nhập định, Phật định đó, you enter the Buddha samadhi, you have to be wary of these 5 obstacles. Nhập cái định Phật định đó, thì phải tránh 5 cái loại chướng ngại này. You have to remove all these obstacles. You have to remove it. No one else can. Cái cá nhân mình phải gạt nó ra, phải bỏ những cái này, không ai làm được. No one can do it for you. Okay? So far so good? Alright. Next slide. 353. And in order to enter the Buddha Samadhi, in answer to the young man here said, Master, what you taught is not enough to enter the Buddha Samadhi. Of course it's not. It's still number 3. Cái ông nào nói đó, hỏi hóc hỏi búa.
Không nói là thầy dạy sao đủ, thầy dạy nói cái định của Phật làm sao mà thầy dạy thì chưa đủ. Thì đương nhiên chưa đủ đây, cái năm thứ ba này mới có đường thứ ba này. In order to enter samadhi, Buddha samadhi, you have to practice the 5 things. Còn phải làm 5 cái điều này nữa để mà nhập cái Phật định. What are those? Desire or aspiration, thứ nhất là ham muốn. You have to be greedy for it. Phải ham muốn đó. I'm talking about greed. Ham muốn cái định này. Okay? You have to exert yourself. Mình phải tu cực khổ. Exert yourself. You cannot say, oh, I don't want to perspire. I don't want to work hard. Đừng nói là tôi không muốn cực khổ quá. You have to be mindful. Cái vì phải có giữ chánh niệm. And you have to see clearly. Phải nhìn cho nó sáng suốt rõ ràng. And of course we elaborate a little bit more for you. Sẽ giảng thêm cái vì sao. And you have to have concentration. Và phải có định. Có khả năng chú ý. Okay. By practicing these 5 dharma, you'll be able to enter samadhi. Tâm tu 5 cái này cái vị sẽ nhập định. Alright? So that's simple. Nó dễ như vậy. Nothing to it at all. Không có gì khó khăn hết. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Don't jump the gun. The details coming. Đừng hỏi thầy quá. Nó sắp giải tiếp rồi. Khỏi Ngân cười khúc khích. Ông thầy nhắc gan vậy sợ. Gin said, I know this master is chicken. He's afraid of hard questions. Rồi thích thú vậy sao? Ông thầy rõ ràng ông thầy hèn. Sợ người ta hỏi câu hóc búa. She's from the other side. She's from my master's temple. That's why they come here to cause trouble. Cái nhóm này nhóm từ bên ông Tiêu Hóa qua để làm khó làm dễ thầy. May thầy trò mình trung thành với nhau. Lucky I have loyal disciples. So what are these 5 dharmas? Elaborate quickly for you. Giảng cho quý vị biết. Aspiration. You really need to want it. Thứ nhất là muốn tham. You need to understand this is desirable for you, therefore you must want it. Biết nó có lợi cho mình phải muốn. So far so good. You can't say that, it's nice, but it's not for me, I'm above it. Đừng có nói là cái này nó tốt thiệt, nhưng đều không phải là tôi không cần tham chừng này. This is exception. You have to be greedy for this thing that's good for you. Đức Phật dạy tới cười lắm. Trước cứ nói là đừng có tham. Giờ nói là biết tham tốt. You have to have the right kind of greed. Tham đúng. Yeah? Okay? And you have to apply effort. Number 2, phải cực khổ. Exertion. If you meditate and you say, oh, I'm comfortable, I smile. Đừng có ngồi thiền mà nói, tôi thiền mà tôi phải thoải mái, tôi sung sướng quá, mỉm cười sung sướng rung đùi. That's not exertion. You don't exert yourself, you cannot enter samadhi. Cái niệm không cực khổ, không thể nào mà nhập định được. I repeat, most people who come to meditation classes, they're seeking comfort, they're seeking good feelings. Thì nhắc là quý vị nghe, cái sai lầm rất tai hại những người mà tu thiền, nhất người Việt Nam đó. Okay? Nhất là người Việt Nam đó. Họ nghĩ vào thiền, họ thích rất mê thiền tại vì họ thấy thiền sung sướng dễ sợ. That's wrong. Because you need to exert yourself in order to enter. Very bad omen. Very bad. Y dinh xiang. Rõ ràng cái điểm của kinh dịch nó rất là xấu. Okay. If the wind blows the door open like that, I believe it's very bad. Time is up.
Rõ ràng gió nó thổi cửa mở tung ra như vậy là cái cái dịch tượng rất là xấu. Hard questions coming. Questions I cannot answer are coming. Những câu hỏi hóc búa nản vấn nó sắp tới rồi, mình phải lập tức ngừng lại. Okay, okay, no more questions. You have to exert yourself in order to enter samadhi. Quý vị phải cực khổ, phải toát mồ hôi mới nhập định được. Alright? You cannot be comfortable. Không thể nào thoải mái được. Why is that? Because you cannot attach to comfort. Quý vị không thể nào mà thoải mái được. It's like you're so comfortable at home. Why bother hopping in the car and driving on one leg to attend master's lecture that you disagree with? Tại sao giống như ở nhà mình thoải mái, ngồi cái ghế nó êm mà phải nhảy lên chiếc xe mà lái được không? Còn có một chân à. Mà tới rồi nghe ông thầy cứ chọt mình, chọt qua chọt lại, chọt cù lét chỗ này, thọc chỗ kia. Yeah, the master, you come to the temple, what does master do? He shows his gratitude by tickling you and, and needling you, It's not comfortable. It's not supposed to be comfortable. Không có được thoải mái. Okay? No regrets. Ungrateful. Vô ơn bạc vậy. Okay. So what do you do in terms of exertion? The Buddha says, chịu khó chỗ nào. You keep precepts, you stay moral. Okay. Quý vị phải giữ cái giới, phải sống đạo đức. If you even a step up is that you become a left form person, you dedicate yourself to this practice. Những người mà có trình độ hơn một tí nữa thì nói là tôi cống hiến cuộc đời tôi để tôi tu cái này, so that you get there quicker. Sớm hơn một tí nữa. Yes. No one tells you this. Ai nói cái người nói cái gì biết? The dharma of the left form person is much higher speed. It's like driving a red Ferrari. Giống như mình lái xe mà cái vị lái xe bồ ệt thì thầy lái xe là xe màu đỏ. Hey boy, thank you, E. coli. Nhỏ nó cho thầy kẹo. And that's why part of our practice is to forever become more vigorous. Thành cái pháp chúng tôi tu là càng ngày càng tinh tấn hơn nữa. And so what do? We sleep less, we eat less, ngủ ít hơn, ăn ít hơn, and you go to in single-mindedness, tập nhất tâm, okay? And that's what, if you do these four things, that's really real good exertion. Thành cái phương pháp người xuất gia họ có những cái pháp đặc biệt như vậy để mà quý vị tinh tấn. You see that? You don't have this at home, by the way. Lay people don't have this dharma. Những người tại gia không có những cái pháp này. You don't have this because your priorities are different. Hi boy. Cái cấp bách cái gì nó khác. Cái này có cấp bách gì chúng tôi. Because our food is running out, our money is running out, đồ ăn sắp hết tới nơi, tiền sắp hết tới nơi, our lives is running out, cuộc đời sắp hết tới nơi rồi, tóc nó rụng, sắp hết tóc rồi, your hair is falling out, so no more hair, and so on. Okay? All right, and 355, tấm 355. Number 3, mindfulness, chánh niệm. You mindfulness of the fact that you mindful of this practice, this goal. Cái phải chánh niệm, phải luôn chánh niệm có nghĩa là mình nhớ tới cái mục tiêu này. You always remember day and night about I need to get there, I need to get to the Buddha Samadhi. Mình phải tới cái Phật định này. See, I'm telling you, this is the difference between Nagarjuna and me. Cái này khác giữa Ngài Long Thọ Bồ Tát với thầy. It's the same exact thing. He talks about first dhyana. It's the same thing for you to get to the Buddha Samadhi. Cái này là nó trình độ thấp cho cái vị nghe cái pháp này là sợ lắm.
See, you're scared of the first dhyana. All this applies for you to enter samadhi. It's the same exact process for Buddha samadhi. It's just a little bit slightly more difficult, that's all. Okay? Ngài Long Thọ Bồ Tát như vậy, quý vị tới sơ thiền, thầy nói quý vị sơ thiền hay là cái Phật định nó cũng chừng đó thôi à. Cũng là một cái phương pháp như vậy. Nó khó hơn tí thôi. Nó nhiều cái rắc rỡ hơn tí. A little bit more difficult, but it's the same principles. Okay, number 4. So number 3, you have to say, you have a mind in mind your goal. And hi boy. Oh, thank you so much. I can't wait until lecture's over and have my equal life. And you always be mindful of the fact you want to get there. Thành quý vị nhớ cái muốn tới cái nhập định Phật định rất quan trọng. Mình muốn tới đó càng sớm. You want to get there. It's so important, so critical for you. Okay, you don't get distracted by money, don't get distracted by love, don't get distracted by fame, don't get distracted by disciples, temples, red cars, and so on. Ta đừng có để cái khác nó chi phối, đừng có để tiền bạc chi phối, danh vọng chi phối mình, cái con cái chi phối mình, này nọ. Alright? Number 4. You see clearly, cái óc nó sáng suốt, okay? See clearly what? It's actually, you understand, ta hiểu rõ ràng, that what you so far found to be so important, so great, actually is nothing compared to where you're going. You won't regret it. Nói cách khác, phải hiểu rằng cái việc có bây giờ đó, whatever you have right now, pales in comparison to what you get when you enter that samadhi. Cái quý vị có bây giờ đó, nó không có thể so sánh với cái mà quý vị sẽ đạt được khi mà quý vị nhập cái định này. That's why we encourage you to get there, because it's good for you. You're much better off. Vậy chúng tôi khuyên quý vị tới đó, Đức Phật khuyên quý vị tới đó, tại vì tới đó lợi lắm. Okay? Number 5. And it takes single-mindedness. Thứ 5 là mày phải nhất tâm. You keep on concentrating. Just like a doctor, a surgeon, in operation. You got, you have to be so precise. You cannot afford to make a mistake. Giống như người bác sĩ giải phẫu vậy. Mình phải chú tâm. Tại làm trật một cái là người ta sẽ mất sinh mạng. Make one mistake, your patient will die. You cannot do that. Not acceptable. In your mind, it's not acceptable. Tâm mình không thể nào chấp nhận cái chuyện đó được. That's why you must concentrate. Phải chú tâm. Questions? Ai thắc mắc gì không? Nah, we're making progress tonight. Ngày hôm nay tiến bộ quá trời. And 356 năm sau. So in order to get this Buddha Samadhi, you see, Ananda keeps on saying, you guys are low lives. You should only aspire for first dhyana. I say, no. You far better than that. We are Lu Mountain Temple. We go for Buddha Samadhi. We don't go for first dhyana. Thành quý vị thấy sự khác biệt cái pháp của cái chùa mà nó khác vậy đó. Mấy chùa khác ta nói Long Thọ Bồ Tát quý vị tới là cùng làm tới sơ thiền thôi. Thì nó không được. Quý vị đừng thấp. Cái mục tiêu nó thấp quá mà tới Phật định mà tới mới xứng đáng. Thì giờ mình tu, to make it worth your while. Don't settle for less. Okay? Mấy đồ thấp lệ tệ đi theo làm cái gì? So in order to get to this Buddha Samadhi, muốn tới cái Phật định này đó, you have to make sacrifices. Phải hy sinh. Sacrifice the pleasures that you are attached to right now. Phải hy sinh những cái mà thích thú mình có bây giờ. Okay? It's like you realize that your pleasures right now actually
tormenting you non-stop because you want more these pleasures. Tại vì những cái thích thú, cái sở thích này thiệt ra là giống như địch thủ quý vị, nó đang quấy rầy quý vị, để quý vị cứ đòi nó hoài, you know, talk to me, pay attention to me, you know, indulge in me, because it's a sort of torment. Những cái sở thích vui thú này chỉ là một cái sự dày vò thôi. Yes? So you need to recognize that if you have a pleasure without any attachment to pleasure, it's a good pleasure. If you have pleasure and you're attached to it, then you would want to consider rejecting it. Nói cách khác, nếu như có những cái sở thích mà quý vị mà không bị chấp trước nó thì nên có quyền. Mà nếu như mà nó cứ đòi hoài là cái nào phải bỏ thì mới nhập định được. You need to let go these pleasure you attached to before you enter the next higher level of samadhi. Nói cách khác, muốn định cao hơn phải bỏ những cái mà mình đang thích bây giờ này. Con tới nó thăm mình, mình thích cái mẹ. Bỏ nó ngay lập tức, chặt cái phục. Ok? Phải dã man, mình sau rồi mới cứu nó được. Chứ mình ôm nó một cái là mình đọa với nó. That's why I told some people, I said, if you're so attached to your daughter, because looking at your daughter smile is like, oh my God, you feel so happy yourself too. Even that, and you want to see her smile again, that's an attachment. Chop it off. Why? Because when you no longer are attached to your daughter, that's when you can really help her. If you're attached to her, you can't really help her. Questions? Not from Kim Deep. Anyone? Okay? 3:57. My goodness, we're flying. The Buddha says, Raman was attached to I at heart, I had traditional desire. Thật nói cái ông người đang tu nói trước đầu tu như ông, tôi rất là chấp trước những cái điều thú vui. Thì Buddha says, I'm teaching you what I went through myself. Đức Phật nói là tôi đã từng như vậy rồi. I rose above it. Và tôi làm những cái dạy cái vì những cái mà tôi đã từng làm rồi. Tôi hiểu cái lời. And I knew why it's so beneficial. Okay? Because desires I found out is the cause and the condition of fear, of sadness, of suffering. Tại vì Đức Phật dạy tôi thấy á, cá nhân tôi thấy rằng á, cái tham muốn á là cái nguyên nhân của cái sợ, của cái buồn và của cái khổ. And actually desires bring little pleasure but much pain. Đức Phật nói chính ra cái tham muốn là nó đem ít vui mà nhiều khổ, nhiều đau đớn hơn. More pain than pleasure. Continuing. And the desire is actually like the demon's net, the king demon's net. That's very difficult to escape. I can think of one example. Như cái Đức Phật ví dụ là cái ham muốn là giống như là cái lưới của ma vương vậy, khó mà thoát vậy sao? Kiểu dạng như cái vị thích physical. Very difficult to get out. Like forest burning on all four sides, giống như là ở kẹt trong rừng mà bốn hướng nó đều có lửa hết. Okay? Or like falling into a ditch full of fire and handling venomous snakes, hoặc là rớt vào trong cái hang mà nó có lửa xung quanh hết mà còn có rắn độc ở đó nữa.
Not very enviable position. Or there's some thieves or robbers who are brandishing words, hoặc là bị cướp giặc mà nó cầm dao cầm súng nó bảo vệ mình, like wicked rakshasa, hoặc là những cái đứa ma rakshasa, ma la sát. Okay, rakshasa are the kind of those. What's so bad about them? They want to kill you. You see rakshasa, run for your life. Quý vị thấy con ma la sát bỏ chạy ngay lập tức. Don't stand there. So no, I'm not afraid of you. Oh, run. Gặp la sát chạy, bỏ chạy. That's what I do. That's why I'm still here. Nhờ vậy thôi con ở đây. Like a dangerous poison poured into your mouth. Giống như là người ta đổ thuốc độc vào miệng mà đó. Don't swallow. Don't accept it. Okay? Like molten copper poured down your throat, hoặc là đồng mà nóng nó đổ xuống cổ quý vị. Like a mad elephant. Giống như gặp con voi mà nó nổi khùng rồi. Like falling off the cliff, thì rớt khỏi cái vực thẳm vậy đó. Like a lion barring the road, nhưng gặp con sư tử nó cản đường quý vị nữa. Okay? All those are very dangerous. Be careful. Gặp những cái vậy nó nguy hiểm dễ sợ lắm. Okay? 359. Oh my God, there's still so many more slides to go. It's not yet done yet. Oh my God. Okay, we stop here today. Okay, we continue this next week. 359, that's where we are today. And chúng ta ngừng lại đây tại hết thời giờ rồi. Okay. Tuần sau sẽ tiếp tục. Okay? Any questions before we leave? Có ai có thắc mắc gì không? Xin quý vị cứ hỏi đi. Trước khi mình ngừng lại. Questions? No? If not, then I would like to stand up and do the transference of merit and virtues to help these beings, create a rebirth blessing for these beings. Nếu không như đứng về hướng công đức thì giúp họ vãng sanh. Thank you for coming. Cảm ơn quý vị đã tham dự. All right. All right.